A Di Đà Phật. Cô thấy cái tay nó cứng hay nó mềm? A Di Đà Phật. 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 A giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này, Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này, hồi hướng cho hương linh Phạm Công Nghiệp 26 tuổi, hồi hướng cho hương linh Phạm Công Nghiệp 26 tuổi, nương theo công đức niệm Phật lại Phật này, nương theo công đức niệm Phật lại Phật này, nghiệp chướng báo chướng phiền não chướng, nghiệp chướng báo chướng phiền não chướng, tất giai tiêu diệt, tất giai tiêu diệt, phát bồ đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà, phát bồ đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà, chí thành chí thiết, chí thành chí thiết, cầu vãng sanh Tây phương cực lạc quốc, cầu vãng sanh Tây phương cực lạc quốc, thoát khỏi
khỏi luân hồi sanh tử, thoát khỏi luân hồi sanh tử. chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này, Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này, hồi hướng cho các hương linh oan gia trái chủ, hồi hướng cho các hương linh oan gia trái chủ, lịch đại tôn thân, lịch đại tôn thân, cửu huyền thất tổ, cửu huyền thất tổ, nội ngoại song thân, nội ngoại song thân, của hương linh Phạm Công Nghiệp 26 tuổi, của hương linh Phạm Công Nghiệp 26 tuổi, và các hương linh đang có mặt trong phòng, và các hương linh đang có mặt trong phòng, cùng các hương linh ở khu phố này, cùng các hương linh ở khu phố này, nương theo công đức niệm Phật lại Phật, nương theo công đức niệm Phật lại Phật, phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà, phát Bồ Đề tâm niệm hồng danh Phật A Di Đà, đồng vãng sanh Tây phương Cực Lạc Quốc, đồng vãng sanh Tây phương Cực Lạc Quốc. chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này, Chúng con nguyện đem công đức niệm Phật lại Phật này, trang nghiêm Phật tịnh độ, trang nghiêm Phật tịnh độ, trên đền 4 ơn nặng, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ tam đồ, dưới cứu khổ tam đồ. nếu có ai thấy nghe, Nếu có ai thấy nghe, đều phát tâm Bồ Đề, đều phát tâm Bồ Đề, khi mạng báo thân này, khi mạng báo thân này, sanh qua cõi Cực Lạc, sanh qua cõi Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật, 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 Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. A Di Đà Phật, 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 Di Đà Phật, A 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 Di Đà Phật, Cái ngực A Di Đà Phật, cái bụng hơn xíu thôi, cái ngực cũng lạnh rồi, đầu có nhiều.
trai cộng thành.